Bác sĩ ơi, em bé nhà tôi bị ho. Đâu, đưa ra đây để tôi kiểm tra xem nào. Quay lưng ra nha. Em bé đã bị run rồi, cần phải uống thuốc ngay. Sao cháu nhà tôi bị ho? Liên quan gì đến run chứ? Tôi là bác sĩ hay là anh là bác sĩ? Đây, thuốc đây, anh về cho con uống ngay đi nhá. Vâng ạ, cảm ơn bác sĩ nhiều nha. Tôi sẽ về cho cháu uống luôn đây.